Ôi, xin chào cả nhà, mình đang trên đường đi vô thăm bé Thi cả nhà. Mà nghe nói em đó, cháu đó bị bệnh tim từ nhỏ tới lớn rồi mình vô thì bé nó đi học không có ở nhà. Mình mới hẹn khi nào mình quay trở lại cả nhà. Bữa nay mình đang trên đường về gặp mấy em đang cắt cỏ. Cái khu này khu trung tâm thành phố mới rồi cả nhà. Mấy em đang đi cắt cỏ. Xe này xe cắt cỏ. Cũng đang chuẩn bị đi ra tới giờ đi cắt. Mình cũng đứng đây mình quay chứ máy mình ra ngoài đó sợ quay không được rõ, không có nhà không cảm này. Máy cắt cỏ ở đây sắp sửa nó mở những cái khu gì mà nó không được rõ nữa cả nhà. Có 10 cái chiếc máy. Xe đang vô. Hello chào em. Mình cho hỏi thăm em, mình cắt cỏ này mình để cái hồi đang cắt cửa làm cái gì không? Thử máy ha. Rồi. Em cảm ơn em ha. Cái này đang test máy cả nhà để thử cái loại máy này có nào đây. Đó, cái tòa nhà đó, tòa nhà cấp cao cũng trong khu thành phố mới đó cả nhà. Ở sau đó có mấy em đang đi test máy, thử máy. Có 3 em. Thực tế ở đây là có 10 cái máy cả nhà. Trong này 6 cái. Cái hiệu mình xem cái chỉ máy mình thấy cũng ngộ ngộ cái này.
coi cái máy coi là dở này cho Phúc bắt ơi máy này coi được kêu gì sư phụ một tấm luôn. phát này nữa gia hình rõ không thâu vô được hả hay vậy đây là vô rồi xa mà kia cũng dắt ra nhiều nữa cả nhà nhiều đằng cắt mà dắt nhiều nữa. Đằng cắt bên kia nữa Hết trơn rồi, hết đá. bây giờ cũng đang lúc 2 giờ mấy cả nhà 2 giờ mấy trời chắc nắng cả nhà chào em con lại xả ra lại
đó. bình thường. Vô đây. Thôi đặt số lên ra giọt ra ngủ. Trời đang nắng, rất nắng cả nhà. Tôi giờ xin chào cả nhà. Nếu thấy có thích like cho mình một tay. Xin chào.